Chào các bạn, hôm nay mình sẽ review dòng son mới của Eclipse. Dòng son này được giới thiệu là dòng son lì mềm và mịn. Bộ sưu tập gồm có 7 màu: cam nâu, hoa hồng khô, cam sáng, hồng coral, hồng nhung, đỏ tươi và đỏ cổ điển. Chúng mình cùng xem nhé! Đầu tiên là màu 101 Deep Porcelain, được hãng giới thiệu là màu cam nâu thời thượng. Và đúng là như vậy vì màu này rất lạ và sang. Tuy nhiên đánh màu này bạn nên trang điểm mắt một chút để nhìn tổng thể hài hòa hơn nhé. Một 102 Baby Good là màu mình yêu thích nhất vì dễ đánh, phù hợp với nhiều hoàn cảnh và mọi tông da. Son bám rất lâu và không hề bị khô môi. Nhưng để lớp son lên môi đẹp và hoàn hảo nhất thì các bạn nên chăm tẩy da chết và dưỡng môi nhé. Tiếp đến là màu 103 Tropical Tonic. Màu này phù hợp với các bạn da sáng và nhược điểm của các màu son cam sáng nói chung là không đều màu. Để tránh trường hợp loang lổ, không đều màu thì các bạn nên tán bằng tay để lớp son mịn và mượt. Như các bạn thấy thì son khi lên môi sẽ hơi bóng nhẹ. Tuy nhiên sẽ tiệp vào môi sau khoảng 10 đến 15 phút và làm cho môi trở nên mềm, mịn. Son lướt trên môi cũng rất nhẹ nhàng và bám ngay lần quệt đầu tiên. Đây là màu 104 Breeze Coral nổi bật, phù hợp với tông da sáng. Đây cũng là một trong những màu mình yêu thích vì dễ đánh trong mọi hoàn cảnh. Màu 105 Daring Rose. Mình thường hay dùng ngón tay để thoa màu son này. Chỉ thoa nhẹ thôi sẽ rất tự nhiên. Khi đánh cả môi thì có phần sắc sảo nhưng không bị già. Chất son giống như các màu còn lại, mướt và lên màu chuẩn, không bị lộ rãnh môi. Màu 106 Flash on Red phù hợp với mọi tông da. Màu 107 Midnight Lover có một chút gì đó rất bí ẩn, phù hợp với mọi tông da và có thể làm da bạn sáng hơn đấy nhé. Đó chính là 7 màu son của bộ sưu tập lần này. Màu nào cũng đẹp và thời thượng. Các bạn đã chọn cho mình tông màu nào chưa?